Giữa những ồn ào của cuộc sống hiện đại, khi mà danh lợi và những lời công kích cứ liên tiếp tấn công, có những người gắn mác là thầy tu, khoác lên mình những bộ áo cà sa lộng lẫy, nhưng lại sống trong sân si, tranh cãi và chỉ biết tìm kiếm sự nổi tiếng. Họ nói những lời trái ngược với giáo lý Phật Đà, biến Phật giáo thành công cụ kiếm tiền, và quên mất rằng lòng từ bi và trí tuệ mới là điều quan trọng nhất trong con đường tu hành. Nhưng giữa tất cả những ồn ào đó, có một vị sư vẫn lặng lẽ đi trên con đường của riêng mình, không một lời thanh minh, không chút phản kháng. Sư Thích Minh Tuệ, trong sự giản dị và khiêm nhường, đã lựa chọn một con đường rất khác biệt. Thầy không tìm kiếm sự công nhận của thế gian. Thầy chỉ khoác lên mình y phấn tảo, bộ áo không cầu kỳ, không sang trọng, mà chỉ đơn sơ như chính tâm hồn thầy. Người dân cúng dường tiền, thầy không nhận, chỉ nhẹ nhàng xưng con với Phật tử, không một lần xưng thầy. Thầy ăn một bữa trong ngày, ngủ dưới gốc cây, nơi nghĩa địa, những nơi mà không ai muốn đến. Nhưng đó là con đường mà thầy đã chọn, con đường của sự thanh tịnh, của sự buông bỏ, của lòng kiên định vào con đường tu hành chân chính. Sư Minh Tuệ không hề lên tiếng trước những lời chỉ trích, vì thầy biết rằng sự im lặng của mình chính là câu trả lời mạnh mẽ nhất. Khi chúng ta nhìn vào cuộc đời của Sư Thích Minh Tuệ, không thể không nhắc đến một điều quan trọng, đó là cách thầy đã chọn để tu hành, một con đường không giống bất kỳ ai. Hầu hết chúng ta, khi nghĩ đến một vị thầy tu, đều hình dung ra hình ảnh của một người trong bộ áo cà sa tươm tất, ăn uống đầy đủ và sống trong một ngôi chùa rộng lớn, với đủ mọi tiện nghi. Nhưng Sư Minh Tuệ lại chọn một con đường khác, con đường của sự khổ cực, giản dị đến mức gần như là cực khổ. Thầy không khoác lên mình những bộ y áo đẹp đẽ, mà là bộ y phấn tảo những mảnh vải rách nát mà người khác đã vứt đi. Được thầy nhặt lại, may vá lại thành áo, một hình ảnh đầy khiêm nhường và thanh tịnh. Đây là sự lựa chọn không dễ dàng. Mỗi lần thầy mặc bộ y phấn tảo đó, là mỗi lần thầy nhắc nhở mình về sự buông bỏ, sự tẩy sạch những chấp ngã, những khổ đau của cuộc sống. Hình ảnh thầy khoác lên mình bộ y phấn tảo, không phải vì thiếu thốn vật chất, mà vì thầy muốn sống một cuộc đời không lệ thuộc vào vật chất, một cuộc đời hoàn toàn tự do trong sự thanh thản của tâm hồn. Không chỉ thế, thầy cũng không chọn ngủ trong giường nệm êm ái như bao người khác. Sư Minh Tuệ chỉ ngủ ngồi, một cách thức tu hành đặc biệt, để giữ tâm không rời xa sự tỉnh thức. Thầy lựa chọn ngủ ở những nơi hoang vắng, dưới gốc cây, hoặc thậm chí là trong nghĩa địa. Đó là những nơi mà không ai muốn đến, nhưng lại là những nơi giúp thầy học được sự nhẫn nhục, sự khiêm tốn và lòng từ bi vô bờ bến. Trong khi đó, một số vị thầy khác, với bộ áo cà sa lộng lẫy, vẫn tiếp tục công kích thầy, lên án những lựa chọn này, cho rằng thầy quá cực đoan, không hiểu được giá trị của những tiện nghi trong cuộc sống. Nhưng thực sự, thầy không cần sự công nhận của họ, vì thầy biết rằng con đường mà thầy đang đi là con đường của sự thật, của sự giải thoát khỏi những đau khổ vô hình. Những lời chỉ trích ấy chỉ càng khiến thầy vững lòng hơn, không một chút dao động, bởi vì thầy hiểu rõ. Cái giá trị đích thực của một người tu không nằm ở những gì họ mặc, họ ăn hay họ ở, mà chính là ở lòng thanh tịnh và sự kiên định trong con đường tu hành của mình. Với mỗi bước đi của thầy, mỗi lời nói, mỗi hành động, Sư Minh Tuệ đã minh chứng rằng con đường tu hành chân chính không bao giờ là dễ dàng. Nhưng đó là con đường giúp thầy và tất cả chúng ta trở về với bản chất thực sự của mình, là sự thanh tịnh, là tình thương vô điều kiện. Sư Thích Minh Tuệ không chỉ sống với những điều giản dị, mà thầy còn chọn thực hành 13 hạnh đầu đà, một con đường tu hành khắc khổ. Đòi hỏi sự hy sinh, kiên nhẫn và sự từ bỏ tất cả những gì liên quan đến dục vọng của thế gian. Đây là những hạnh mà mỗi người tu hành phải thực hiện để rèn luyện và thanh tẩy tâm hồn, để không còn bị ràng buộc bởi những ham muốn vật chất hay cảm xúc. Chỉ ăn một bữa trong ngày, Sư Minh Tuệ không ăn uống suốt cả ngày như đa số mọi người, mà chỉ ăn một bữa duy nhất vào buổi sáng, để giữ tâm được nhẹ nhàng, không bị ảnh hưởng bởi sự thèm khát hay dục vọng. Đây là một thử thách lớn, nhưng thầy chấp nhận để làm chủ bản thân, giữ gìn sự trong sạch cho tâm hồn. Không ngủ nằm, một trong những hạnh đầu đà mà thầy thực hành là ngủ ngồi, không nằm. Mặc dù nhiều người nghĩ rằng việc nằm là điều tự nhiên, nhưng với thầy, việc ngủ ngồi giúp thầy luôn tỉnh thức, luôn giữ được sự chú ý và không để tâm mình rơi vào sự lười biếng hay ngủ quên trong những dục vọng của cuộc đời. Ngủ ở những nơi hoang vắng, không thoải mái,
Thầy không ngủ trong những căn phòng ấm áp, mà chỉ ngủ dưới gốc cây, hoặc trong những nơi vắng vẻ, như nghĩa địa, những nơi mà không ai muốn đặt chân tới. Đó là một cách để thầy rèn luyện sự nhẫn nhục, học cách sống hòa hợp với thiên nhiên và không lệ thuộc vào tiện nghi. Chỉ mặc y phấn tảo, bộ y áo mà thầy mặc không phải là những bộ cà sa lộng lẫy, mà là những mảnh vải rách nát mà người khác vứt đi. Thầy gom nhặt chúng lại, may thành một bộ y phục đơn giản, không màu mè, không khoe khoang, để luôn nhắc nhở mình về sự khiêm tốn và lòng từ bi. Đây là một biểu tượng mạnh mẽ của việc buông bỏ những thứ không cần thiết và sống trong sự giản dị. Không nhận tiền cúng dường. Khi có Phật tử đến cúng dường, thầy từ chối nhận tiền, bởi thầy không cần đến những vật chất thế gian. Sư Minh Tuệ chỉ nhận những đồ cúng dường mà không có giá trị vật chất, như những thức ăn đơn giản, những thứ giúp thầy duy trì sự sống mà không làm tổn hại đến tâm hồn. Không khoe khoang công đức. Một trong những hạnh đầu đà quan trọng của thầy là không bao giờ khoe khoang công đức tu hành của mình. Thầy luôn sống khiêm tốn, không mong nhận sự tán thưởng hay công nhận của người khác. Những công việc thầy làm vì lợi ích của mình và của tất cả chúng sinh, không vì danh tiếng hay lợi ích cá nhân. Hành trì thiền định mỗi ngày, thầy dành thời gian mỗi ngày để thiền định, để làm sạch tâm hồn, để sống trong từng khoảnh khắc, không bận tâm đến quá khứ hay tương lai. Thiền là con đường giúp thầy giữ được sự tỉnh thức, giúp thầy nhận ra sự vô thường của tất cả mọi thứ và làm chủ được cảm xúc của mình. Không tìm nơi an nghỉ cố định, Sư Minh Tuệ không chọn một nơi cư trú cố định để nghỉ ngơi. Thầy chỉ tìm những nơi vắng vẻ, không có sự tiện nghi, không có sự bảo vệ của bức tường hay mái nhà. Đây là cách để thầy học được sự không bám víu, sự nhẫn nhục, sống trong bất cứ hoàn cảnh nào mà không bị khuất phục bởi sự thoải mái hay an toàn vật lý. Không tham gia vào các lễ hội hay cúng dường. Dù được kính trọng và cúng dường, thầy từ chối tham gia vào những lễ hội hay các nghi thức cúng dường linh đình. Thầy không cần sự tôn vinh hay sự chú ý từ bên ngoài, mà chỉ cần sự yên bình và thanh thản trong tâm hồn. Việc này nhắc nhở chúng ta rằng không phải lễ lạc hay sự trịnh trọng bên ngoài mà là sự tĩnh lặng trong tâm mới là giá trị thật sự của người tu hành. Không nói lời yêu cầu, thầy không yêu cầu bất cứ điều gì từ ai, dù là thức ăn, chỗ ở, hay bất kỳ sự giúp đỡ nào. Mọi thứ đến với thầy đều tự nhiên, không mong cầu, không nài nỉ. Đây là một cách để thầy sống tự tại, không bám víu vào bất cứ thứ gì. Không ăn thức ăn có mùi thơm. Sư Thích Minh Tuệ không ăn thức ăn có mùi thơm hay những món ăn thượng hạng. Thầy chỉ ăn những thức ăn đơn giản, không có gì thu hút cảm giác, để không bị dục vọng hay tham muốn chi phối. Không mặc áo đẹp, thầy chỉ mặc bộ y phấn tảo, bộ y áo chỉ được may từ những mảnh vải rách. Đây là một cách để thầy giữ tâm hồn mình không bị che khuất bởi sự hãnh diện, không để vẻ ngoài lộng lẫy làm giảm đi giá trị thật của người tu. Không chấp nhận lời ca ngợi hay tán dương, mặc dù được nhiều người kính trọng, Sư Thích Minh Tuệ luôn giữ sự khiêm nhường, không chấp nhận lời ca ngợi hay sự tán dương về bản thân. Thầy coi đó là những điều dễ khiến người tu hành mất đi sự khiêm tốn, là những chất liệu dễ làm tâm bị rối loạn. Sự khắc khổ trong 13 hạnh đầu đà mà thầy đang thực hành là sự hy sinh, là sự tự làm khổ mình để gột rửa mọi tham sân si. Để sống gần với bản chất chân thật, và để học cách từ bỏ những thứ không cần thiết, không phải là cái để tìm kiếm niềm vui hay hạnh phúc. Qua những hạnh đầu đà này, Sư Minh Tuệ đã chỉ ra cho chúng ta một con đường khác biệt, con đường của sự buông bỏ để tìm thấy sự giải thoát và an lạc đích thực. Mỗi hạnh đầu đà là một bước đi vững chắc trên con đường rèn luyện tâm hồn, và cũng là một minh chứng cho sự kiên định trong việc sống đúng với giáo lý Phật Đà. Khi tất cả những khó khăn, thử thách và sự khổ hạnh của 13 hạnh đầu đà đã được Sư Thích Minh Tuệ thực hiện từng bước, thầy tiếp tục hành trình của mình, không phải chỉ để tìm kiếm sự giác ngộ cá nhân, mà là để chứng minh một điều sâu sắc hơn, con đường tu hành không phải là sự dễ dàng hay thoải mái, mà là sự tự buông bỏ tất cả để sống với bản chất thanh tịnh của tâm hồn. Và điều đặc biệt trong hành trình này là bước đi của thầy không dừng lại ở chốn an yên, mà dẫn thầy đến một mục tiêu lớn lao hơn, một sự thử thách vượt ra ngoài giới hạn của sự mệt mỏi và khổ đau. Sư Minh Tuệ hiện tại đang bộ hành từ Việt Nam, nơi thầy bắt đầu bước đi, đến Ấn Độ quê hương của Phật, nơi mà Đức Phật đã giác ngộ và khai sáng con đường chân lý. Đây là một hành trình không chỉ về mặt địa lý, mà là hành trình tâm linh sâu sắc,
nơi thầy tiếp tục thực hành những hạnh đầu đà trong suốt quãng đường dài, qua những thử thách và gian nan của cuộc sống. Trong hành trình này, thầy không sử dụng phương tiện di chuyển hiện đại, không tìm kiếm sự tiện nghi hay bảo vệ. Thầy chỉ có đôi chân kiên cường, bộ y phấn tạo giản dị, và một lòng kiên định hướng về mục tiêu sự giác ngộ và sự hòa hợp với thế giới xung quanh. Dù đường đi có gian nan đến đâu, dù phải đối mặt với những khó khăn khôn lường, thầy vẫn kiên trì bước đi. Vì thầy hiểu rằng mỗi bước đi của mình là một bài học sâu sắc, là một sự hy sinh không mệt mỏi cho con đường giải thoát. Sư Minh Tuệ đi không phải để được ca ngợi hay tôn vinh. Thầy không tìm kiếm sự kính trọng từ người khác, mà chỉ tìm kiếm sự thanh thản trong tâm hồn, sự hòa hợp với Phật Pháp. Những người xung quanh có thể không hiểu hết sự khổ hạnh mà thầy đang trải qua, có thể họ không nhìn thấy giá trị trong những bước đi ấy. Nhưng Sư Minh Tuệ, với đôi chân bền bỉ, với bộ y phấn tạo giản dị, vẫn tiếp tục bước đi, vì thầy biết rằng, cuối cùng, sự im lặng, sự khiêm tốn, và những hành động của thầy sẽ nói lên tất cả. Trong khi Sư Minh Tuệ kiên trì thực hành con đường tu hành khổ hạnh, với sự giản dị tuyệt đối, một số vị sư khác lại chọn con đường khác, nơi danh vọng và vật chất được coi trọng hơn sự thanh tịnh trong tâm hồn. Những vị sư này khoác lên mình những bộ áo cà sa đắt tiền, sống trong những ngôi chùa lộng lẫy và không ngừng nhận tiền cúng dường, quà tặng từ Phật tử, mà đôi khi quên đi chính tinh thần của Phật giáo, sự khiêm tốn, sự buông bỏ và sự tinh khiết của tâm hồn. Sư Minh Tuệ, ngược lại chọn cách sống thật giản dị, từ chối sự hưởng thụ, chỉ ăn một bữa trong ngày và không nhận tiền cúng dường. Thầy không cần sự tôn vinh, không cần sự khen ngợi. Thầy chỉ hành động một cách lặng lẽ, tin vào con đường mình đi và luôn vững bước dù có phải đối mặt với những chỉ trích hay sự nghi ngờ từ những người không hiểu. Trong khi một số người có thể tìm cách tranh đấu để khẳng định mình, thì Sư Minh Tuệ lại luôn giữ một sự im lặng mạnh mẽ, im lặng của sự kiên định, im lặng của sự giác ngộ thật sự. Kết thúc hành trình của Sư Thích Minh Tuệ là một minh chứng sống động cho con đường tu hành chân chính, một con đường không phải ai cũng dám đi. Trong khi thế gian ồn ào với những giá trị vật chất và danh vọng, Sư Minh Tuệ đã chọn sự im lặng và giản dị. Thầy đi bộ từ Việt Nam đến Ấn Độ, không vì danh tiếng, mà chỉ vì muốn hoàn thiện tâm hồn và khẳng định một điều, chỉ khi ta buông bỏ tất cả, ta mới thực sự tự do. Cuộc sống của thầy là một bài học sâu sắc cho tất cả chúng ta, về việc sống khiêm nhường, không chạy theo những giá trị thế gian, mà hướng đến sự an lạc nội tâm và sự giác ngộ. Khi thầy không tìm kiếm sự tôn vinh hay vật chất, mà chỉ cống hiến cho sự nghiệp giải thoát, điều đó khiến chúng ta phải suy ngẫm về những gì chúng ta coi là quan trọng trong cuộc sống này. Và bạn có nghĩ rằng con đường tu hành này là điều mà mỗi người trong chúng ta có thể áp dụng vào cuộc sống của mình, dù không phải là một người tu sĩ? Hãy để lại những suy nghĩ của bạn trong phần bình luận dưới video. Bạn nghĩ gì về sự hy sinh và những hạnh đầu đà mà Sư Thích Minh Tuệ đã chọn? Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu thêm về những bài học quý giá từ cuộc sống và Phật Pháp. Chúc bạn luôn an lạc và bình an trên con đường của mình.